Dưới cái nắng oi bức của mảnh đất Tây Ninh, các chiến sĩ mới Sư đoàn 5 Quân khu 7 làm quen với điều lệnh đội ngũ, những bài học đầu tiên trên thao trường. Đối với binh nhì Ngô Quốc Kiệt và đồng đội, mọi vất vả đã vơi đi phần nào bởi có sự đồng hành của các mẹ, các chị trong hội phụ nữ đơn vị. Các chị ra thao trường thì các chị luôn quan tâm để ý tới các chiến sĩ có mệt mỏi hay không và lại hỏi thăm tận tình những câu hỏi, kèm thêm là những ly nước và những buổi trò chuyện giúp cho những người chiến sĩ chúng tôi cảm thấy là thoải mái hơn, an tâm tư tưởng và lúc nào cũng luôn có động lực để hoàn thành nhiệm vụ. Những bộ quân phục chưa vừa vặn hay quần áo bị bung chỉ, bị rách trong quá trình huấn luyện không còn là điều khiến chiến sĩ mới lo lắng nữa, vì đã có tổ may vá hỗ trợ nhiệt tình. Sau khi mà được các chị chỉnh sửa quân phục thì đã vừa với bản thân tôi cảm thấy thoải mái hơn, thực hiện các thao tác, các điều lệnh cơ động thì được dễ dàng hơn và cảm thấy có tính thẩm mỹ, từ đó có sự thống nhất và chính quy trong toàn đơn vị. Đối với những chiến sĩ mới có hoàn cảnh khó khăn, các chị trong hội phụ nữ đơn vị luôn sâu sát, động viên, chia sẻ nhiều điều trong cuộc sống. Thông qua mô hình đồng hành cùng chiến sĩ mới, bằng nhiều hoạt động thiết thực, các chị luôn gần gũi, tâm lý như những người mẹ, người chị trong gia đình. Những cán bộ chiến sĩ trẻ tuổi đến đây thì cái tâm tư, những cái nguyện vọng của anh em là hầu như là xa nhà, nhớ nhà, rồi là môi trường mới. Thì chị em chúng tôi, phụ nữ chúng tôi ở đây cũng muốn là mừng đem những cái tình cảm để gần gũi với anh em. Những cái niềm vui mà cũng như những cái tiếng cười của cán bộ chiến sĩ gửi lại cho chúng tôi tạo động lực cho chúng tôi phát triển cái mô hình này ngày càng lớn hơn, mạnh hơn, lan rộng những ý nghĩa tốt đẹp hơn. Những tình cảm yêu thương của các chị trong Hội Phụ Nữ Sư đoàn 5 Quân khu 7 không chỉ trực tiếp chia sẻ động viên chiến sĩ mới vượt nắng thắng mưa mà còn tạo không khí gần gũi, vui tươi, giúp bộ đội thêm yêu mến, gắn bó đơn vị, quyết tâm luyện giỏi, rèn nghiêm, đạt nhiều thành tích cao.